Không lâu sau khi Trung Quốc kỷ niệm 100 năm thành lập Đảng Cộng sản, Mỹ đã cùng với Nhật Bản, Hàn Quốc, Úc tập trận rầm rộ ở Thái Bình Dương. Trong khi đó, Trung Quốc phủ nhận gia tăng ảnh hưởng lên các tổ chức quốc tế. Khi quan hệ với Mỹ và phương Tây ngày càng bế tắc, Nga công bố chiến lược an ninh mới, trong đó có đề cập đến việc cân bằng quan hệ với Ấn Độ và Trung Quốc. Cùng lúc đó, chính quyền ông Biden bị công ty Keystone Pipeline kiện đòi bồi thường 15 tỷ đô la Mỹ. Còn tại Hàn Quốc, quân đội nước này đã phóng thử thành công SLBM từ Xà Lan. Chính biến tại Myanmar vẫn đang kéo dài dai dẳng, chính quyền quân sự nước này cấm lãnh đạo các công ty viễn thông xuất cảnh. Con số thương vong lên đến 50 người, Philippines ra lệnh điều tra sau vụ rơi máy bay quân sự. Tại Trung Đông, Bộ trưởng Quốc phòng Israel tuyên bố xung đột với Hamas có thể bùng phát bất cứ lúc nào. Hồng Y tại Vatican và 9 người khác bị truy tố vì tội biển thủ và lạm quyền. Chú khỉ Funskoy sinh sản nhân tạo đầu tiên trên thế giới. Và đây là FBNC Thế giới hôm nay. Quang Huy xin chào quý vị đang cùng theo dõi FBNC Thế giới hôm nay. Mở đầu chương trình với thông tin theo một nguồn tin từ Bộ Quốc phòng Hàn Quốc thì vào ngày 5 tháng 7 vừa qua, hải quân của Nhật Bản, Mỹ, Hàn Quốc và Úc đã bắt đầu cuộc tập trận hàng hải có tên là Pacific Vanguard ngoài khơi của bờ biển phía đông của Úc. Cuộc tập trận này sẽ kéo dài đến ngày 10 tháng 7. Cuộc tập trận này do Hải quân Mỹ dẫn đầu nhằm tăng cường trao đổi, nâng cao kỹ năng phối hợp tác chiến trên biển giữa hải quân các nước. Cuộc tập trận sẽ diễn ra nhiều hoạt động khác nhau, trong đó thì có hoạt động chống tàu ngầm, mô phỏng quá trình tác chiến. Hải quân Hàn Quốc đã điều động tàu khu trục lớn Hwanggeon 4.400 tấn được trang bị một trực thăng tác chiến trên biển Clean, 3 tàu tuần tra cao tốc cùng thủy thủ đoàn hơn 200 người tham gia tập trận này. Bên cạnh đó, về phía Mỹ tham dự tập trận là tàu lớp khu trục Anklebur. Trong khi đó, lực lượng phòng vệ trên biển của Nhật Bản cử tàu khu trục lớp Takanami tham gia. Đây là cuộc tập trận được tổ chức thường niên giữa lực lượng hải quân các nước. Hải quân Hàn Quốc bắt đầu tham gia từ năm 2019. Hải quân Hàn Quốc cho biết cuộc tập trận Pacific Vanguard không nhắm tới một quốc gia nào cụ thể. Cuộc tập trận này diễn ra trong bối cảnh căng thẳng giữa Trung Quốc với Mỹ ngày càng gia tăng. Chính quyền Tổng thống Joe Biden đang nỗ lực lôi kéo đồng minh tham gia liên minh đối phó, ngăn chặn ảnh hưởng cũng như sự bành trướng của Bắc Kinh ở khu vực. Ngoài ra, quan chức quốc phòng Hàn Quốc cũng cho biết hải quân nước này có kế hoạch tham gia cuộc tập trận hải quân quy mô lớn Talisman Sabre vào cuối tháng này với sự tham gia của Mỹ, Australia, Anh, Nhật Bản, Canada và New Zealand. Trong một cuộc họp báo vào chiều ngày 5 tháng 7 của Bộ Ngoại giao Trung Quốc, người phát ngôn Uông Văn Bân đã phản bác các nhận định của Mỹ và Anh cho rằng Trung Quốc gia tăng ảnh hưởng lên các tổ chức quốc tế nhằm phân định lại trật tự hiện nay. Ông Uông nhấn mạnh nước này luôn kiên định trong việc bảo vệ và thực hiện chủ nghĩa đa phương, trong đó kêu gọi các bên hợp tác cùng thắng mà không phải là cạnh tranh mà không đi đến kết quả gì. Trong một cuộc họp báo vào chiều ngày 5 tháng 7 của Bộ Ngoại giao Trung Quốc, người phát ngôn Uông Văn Bân đã phản bác các nhận định của Mỹ và Anh cho rằng Trung Quốc gia tăng ảnh hưởng lên các tổ chức quốc tế nhằm phân định lại trật tự hiện nay. Theo đó, ông Uông nhấn mạnh với tư cách là thành viên thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hiệp Quốc và là nước có đóng góp kinh phí lớn thứ hai, Trung Quốc luôn tích cực tham gia vào các việc quốc tế, trong đó có Liên Hiệp Quốc. Ngày càng có nhiều người Trung Quốc công tác tại các tổ chức quốc tế, một số người nắm giữ vị trí quan trọng và được đánh giá cao về hiệu quả công việc. Tuy nhiên, nếu so sánh với số lượng người Trung Quốc làm việc tại các tổ chức này với đóng góp tài chính của Trung Quốc thì hoàn toàn không tương xứng. Ông lấy ví dụ trong ban thư ký của Liên Hợp Quốc hiện chỉ có 548 người có quốc tịch Trung Quốc, chiếm 1,5% số lượng nhân viên tại đây, trong khi con số này chỉ bằng 22% và 70% nhân viên có quốc tịch Mỹ và Anh. Trung Quốc cũng chỉ có 19 quan chức cấp trung và cấp cao, bằng 1/3 và 1/5 số lượng của Anh và Mỹ. Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc nói Trung Quốc sẽ cùng các nước phát triển tiếp tục tham gia tích cực vào công việc của các tổ chức quốc tế và đóng góp vào việc thúc đẩy hợp tác, thực hiện chủ nghĩa đa phương. Nhận xét của một số nhân vật tại Anh và Mỹ là hoàn toàn vu khống bịa đặt. Phản ứng của Bộ Ngoại giao Trung Quốc được cho là nhằm vào những tuyên bố gần đây của Anh và Mỹ. Đại diện thường trực của Mỹ tại Liên Hợp Quốc trong một cuộc điều trần trước Quốc hội Mỹ gần đây cho rằng Trung Quốc chiếm nhiều vị trí lãnh đạo trong các tổ chức quốc tế gây ảnh hưởng xấu tại Liên Hợp Quốc và thúc đẩy chủ nghĩa đa phương độc đoán.
Mới đây thì Nga đã công bố chiến lược an ninh quốc gia mới. Chiến lược này nêu tên các ưu tiên chiến lược chính của Nga như bảo tồn dân tộc Nga, bảo vệ các giá trị tinh thần và đạo đức truyền thống của Nga, cũng như an ninh sinh thái và sử dụng hợp lý các nguồn tài nguyên thiên nhiên. Bên cạnh đó thì điều đáng lưu ý là Nga sẽ mở rộng quan hệ hợp tác chiến lược với Trung Quốc và Ấn Độ. Vừa qua, Nga đã công bố chiến lược an ninh quốc gia mới. Theo đó, nước này sẽ giảm sử dụng đồng đô la Mỹ trong ngoại thương vì coi đây là biện pháp đảm bảo an ninh kinh tế đất nước. Điều lưu ý, Nga sẽ mở rộng quan hệ hợp tác chiến lược với Trung Quốc và Ấn Độ. Chiến lược mới cũng cho rằng các cuộc tập trận của Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO về khả năng sử dụng vũ khí hạt nhân để làm tăng thêm các mối đe dọa quân sự mà Nga phải đối mặt. Bản chiến lược mà Tổng thống Putin vừa thông qua được sửa đổi 6 năm một lần, cập nhật những nội dung mới so với bản chiến lược an ninh được ban hành vào năm 2015. Điểm nhấn chiến lược mới xuất phát từ cách định vị Nga trên trường quốc tế, cách tiếp cận của Nga về các mối đe dọa an ninh trong bối cảnh và thực tế mới. Nước này cho rằng đã thay đổi về bản chất, bao gồm cả đe dọa an ninh truyền thống và phi truyền thống. Bên cạnh đó, sự bất ổn, chủ nghĩa cực đoan ngày càng tăng, một số nước sử dụng các công cụ cạnh tranh không lành mạnh, các biện pháp bảo hộ và các biện pháp trừng phạt, cả trong lĩnh vực tài chính và thương mại. Các lực lượng NATO đang ngày càng tiến gần biên giới của Nga, đe dọa an ninh quốc gia Nga. Tương tự, bất ổn chính trị và xung đột cũng ngày một gia tăng, đặc biệt là những thách thức và đe dọa an ninh phi truyền thống như tình hình dịch bệnh, vấn đề biến đổi khí hậu, an ninh mạng, an ninh sinh học đang là một thực tế đáng báo động. Vừa qua, thì công ty phát triển dự án đường ống Keystone XL TC Energy Corporation cho biết rằng họ chuẩn bị khiếu nại lên Hiệp định Thương mại Tự do Bắc Mỹ NAFTA, yêu cầu chính quyền ông Biden trả khoản tiền bù thiệt hại trị giá 15 tỷ đô la Mỹ từ việc thu hồi giấy phép của dự án Keystone XL. Công ty TC Energy cho rằng chính quyền ông Biden đã vi phạm nghĩa vụ thương mại tự do khi thu hồi giấy phép của dự án này. Vào tháng 6, TC Energy Corporation, công ty chịu trách nhiệm phát triển dự án đường ống Keystone XL, đã thông báo họ rút khỏi dự án này sau khi chính quyền Biden thu hồi giấy phép vào ngày đầu tiên ông Biden tiếp quản Nhà Trắng. Đồng thời, công ty năng lượng cũng đã cảnh báo việc hủy dự án sẽ trực tiếp dẫn đến việc sa thải hàng nghìn công nhân. Dự án Keystone XL là chủ đề gây tranh cãi trong nhiều năm qua vì các vấn đề pháp lý cũng như vấp phải sự phản đối từ nhóm bảo vệ môi trường và cư dân bản địa. Dự án khởi công vào năm 2008 dự kiến chuyển hơn 830.000 triệu thùng dầu thô mỗi ngày từ bang Alberta, Canada đến bang Nebraska của Mỹ để tinh luyện. Quyết định kết thúc dự án Keystone XL của chính quyền Biden đã vấp phải sự phản đối gay gắt từ phe Cộng hòa, nhưng nhận được lời tán dương từ các nhà bảo vệ môi trường. Theo Naval News, quân đội Hàn Quốc được cho là đã phóng thử nghiệm thành công tên lửa đạn đạo phóng từ tàu ngầm SLBM từ xà lan gần đây. Vụ phóng được thực hiện trong bối cảnh Hàn Quốc đã phát triển thành công SLBM trên nền tảng tên lửa Hyunmoo-2B, một loại tên lửa đạn đạo có tầm bắn 500 km, và Hải quân Hàn Quốc cũng sắp sửa được bàn giao tàu ngầm Dosan An Chanho 3.000 tấn, dự kiến mang SLBM. Trong khi đó, Triều Tiên cũng đang phát triển tàu ngầm mới lớp 3.000 tấn, có thể mang 3 tên lửa SLBM. Trước đó, tại Đại hội Đảng Lao động Triều Tiên lần thứ 8 diễn ra đầu năm nay, nước này đã chính thức công bố việc đóng tàu ngầm hạt nhân và phát triển tên lửa SLBM mang đầu đạn hạt nhân. Vào ngày 5 tháng 7 vừa qua, Reuters đã đưa tin chính quyền quân sự Myanmar cấm giám đốc điều hành người nước ngoài của các công ty viễn thông lớn tại Myanmar rời khỏi nước này khi chưa được chính quyền cho phép. Theo Reuters, Bộ Bưu chính Viễn thông Myanmar đã ra thông báo này từ giữa tháng 6. Theo Reuters, chính quyền quân sự Myanmar đã cấm giám đốc điều hành người nước ngoài của các công ty viễn thông lớn tại nước này rời khỏi Myanmar khi chưa được chính quyền cho phép. Bộ Bưu chính Viễn thông Myanmar đã ra thông báo này từ giữa tháng 6. Một tuần sau đó, các công ty viễn thông nhận được lá thư thứ hai từ Bộ Bưu chính Viễn thông Myanmar cho biết các công ty có thời hạn đến ngày 5 tháng 7 để kích hoạt đầy đủ công nghệ và phần mềm theo dõi mà họ được yêu cầu trước đó. Việc này giúp chính quyền Myanmar theo dõi các cuộc gọi tin nhắn, lưu lượng truy cập web và truy vết người dùng. Reuters cho biết hãng tin này vẫn chưa trực tiếp nhìn thấy các yêu cầu của Bộ Bưu chính Viễn thông Myanmar. Từ trước đến nay, chính quyền quân sự Myanmar chưa bao giờ bình luận về chương trình giám sát điện tử. Tuy nhiên, chính quyền quân sự từng tuyên bố không lâu sau cuộc chính biến ngày 1 tháng 2 là Myanmar sẽ thông qua dự luật an ninh mạng.
Dự luật yêu cầu các nhà cung cấp viễn thông phải cung cấp dữ liệu khi được yêu cầu và loại bỏ hoặc chặn bất cứ nội dung nào ảnh hưởng đến hòa bình, ổn định và sự thống nhất ở Myanmar. Vào ngày 5 tháng 7 vừa qua, thì các nhà chức trách Philippines đã ra lệnh điều tra vụ rơi máy bay của lực lượng không quân lao qua đường băng khiến 47 binh sĩ trên máy bay thiệt mạng, 3 người dân trên mặt đất và hàng chục người khác bị thương. Theo lời các nhân chứng và quan chức quân đội Philippines, vào cuối tuần qua, một số hành khách trên chiếc Lockheed C-130 đã nhảy tự do và dây trước khi máy bay gặp nạn và bốc cháy. Chiếc máy bay chở các binh sĩ vừa tốt nghiệp chuẩn bị cho các hoạt động chống nổi dậy đang cố gắng hạ cánh xuống sân bay Jolo ở tỉnh miền Nam Sulu. Phát ngôn quân đội Thiếu tướng Edgar Avalo cho biết tất cả 96 hành khách trên máy bay với 49 quân nhân bị thương và 4 dân thường trên mặt đất. Trong một cuộc họp báo, ông Avalo cho biết chiếc máy bay đang ở tình trạng rất tốt và còn 11.000 giờ bay trước khi đợt bảo dưỡng tiếp theo đến hạn. Bộ trưởng Quốc phòng Delfin Lorenzana đã ra lệnh mở cuộc điều tra về thảm họa hàng không quân sự tồi tệ nhất của đất nước trong gần 30 năm qua. Vụ tai nạn máy bay tồi tệ nhất của đất nước là một chiếc Boeing 737 của Air Philippines vào năm 2000 đã khiến 131 người thiệt mạng. Tại Nhật Bản vừa qua, Đảng Dân Chủ Tự do LDP của Thủ tướng Yoshihide Suga và các đảng trong liên minh cầm quyền đã không giành được đa số ghế trong cuộc bầu cử địa phương tại thủ đô Tokyo. Theo truyền thông Nhật Bản, Đảng Dân Chủ Tự do chỉ giành được 33 ghế trong tổng số 127 ghế tại cơ quan lập pháp Tokyo. Trong cuộc bầu cử địa phương tại thủ đô Tokyo, Đảng Dân Chủ Tự do LDP của Thủ tướng Yoshihide Suga và các đảng trong liên minh cầm quyền đã không giành được đa số. Cụ thể, đảng của ông Suga chỉ giành được 33 ghế trong tổng số 127 ghế tại cơ quan lập pháp Tokyo. Bất chấp việc Kumeto, đảng trong liên minh cầm quyền của Thủ tướng Suga giành thêm được 23 ghế, nâng tổng số ghế mà Liên minh Dân Chủ Tự do Kumeto giành được lên 56 ghế. Số ghế mà hai đảng này cộng lại cũng chưa đủ 64 ghế cần thiết để chiếm thế đa số trong cơ quan lập pháp tại Tokyo. So với đảng đối lập Công dân Tokyo trên hết của thống đốc Yuriko Koike, đảng Dân Chủ Tự do chỉ giành nhiều hơn đảng này có 2 ghế. Cuộc bầu cử lần này được xem là phép thử về sự ủng hộ của cử tri đối với đảng Dân Chủ Tự do trước thềm tổng tuyển cử diễn ra tại Nhật Bản cuối năm nay. Kết quả bầu cử này được cho sẽ gia tăng áp lực đối với ông Suga khi mà nhiệm kỳ Chủ tịch Đảng Dân Chủ Tự do của ông sẽ hết hạn vào tháng 9 tới. Tại khu vực Trung Đông vừa qua, Bộ trưởng Quốc phòng Israel Benny Gantz đã cảnh báo giao tranh có thể bùng phát bất cứ lúc nào giữa Israel và các phong trào vũ trang ở dải Gaza. Ông Gantz cũng nói rằng Gaza là một khu vực rất nhạy cảm và một sự cố chiến lược có thể nhanh chóng khiến tình hình xấu đi. Israel luôn sẵn sàng hành động và đã xác định hàng chục mục tiêu. Ông Gantz khuyến nghị Hamas không nên kiểm tra khả năng quân sự của quân đội Israel. Tuyên bố của ông Gantz đưa ra sau khi có nhiều đợt thả bóng bay gây cháy từ Gaza về phía Israel, gây ra hỏa hoạn ở miền nam của nước này trong 2 tuần vừa qua. Quân đội Israel cũng đã không kích đáp trả vào các bệ phóng tên lửa và cơ sở hạ tầng của Hamas ở Gaza. Và hồi cuối tháng 5 vừa qua, thì Israel và các phong trào vũ trang ở Gaza đã giao tranh và leo thang xung đột. Cuộc chiến cũng đã khiến hơn 250 người Palestine thiệt mạng, hàng nghìn người bị thương và hạ tầng ở Gaza bị tàn phá nặng nề. Và cũng tại Trung Đông vừa qua, Ả Rập Xê Út và Iraq cũng đã lên tiếng ủng hộ đề xuất của tổ chức các nước xuất khẩu dầu mỏ OPEC và các nước đồng minh, còn gọi là OPEC cộng, nhằm gia hạn thỏa thuận hạn chế sản lượng dầu mỏ. Trước đó vào ngày 2 tháng 7 thì OPEC cộng cũng đã thuận mà Nga và Saudi Arabia đạt được trước đó. Ngày 4 tháng 7, UAE đã chỉ trích thỏa thuận sản lượng dầu mỏ hiện nay của OPEC Plus là không công bằng, đồng thời nhấn mạnh rằng nước này sẵn sàng gia hạn thỏa thuận chỉ khi hạn ngạch khai thác dầu của họ được cân nhắc lại. Theo hoàng tử Abdulaziz bin Salman, cũng là Bộ trưởng Năng lượng của Ả Rập Xê Út, thỏa thuận về sản lượng dầu mỏ toàn cầu của OPEC Plus sẽ chấm dứt vào tháng 4 năm 2022 theo kế hoạch. Cần được tiếp tục gia hạn, ông phản đối lập trường của UAE đối với thỏa thuận của OPEC+, đồng thời kêu gọi sự thỏa hiệp và thu xếp hợp lý để đạt được một thỏa thuận khi tổ chức này họp nhóm vào ngày 5 tháng 7. Lãnh đạo đảng cực hữu của Pháp Marine Le Pen mới đây cũng đã đối mặt với hàng loạt chỉ trích sau khi đảng của bà thất bại trong một cuộc bầu cử ở địa phương. Lý do có thể là do những cải cách gần đây. Tuy nhiên, thì bà Le Pen vẫn khẳng định rằng đảng của bà sẽ không thay đổi và không quay về đường lối cũ.
Vào cuối tuần qua, bà Le Pen được bầu lại làm lãnh đạo NA trong Quốc hội. Động thái này sẽ giúp bà bắt đầu các kế hoạch cho kỳ tranh cử tổng thống năm 2022 sau khi đảng của bà thất bại tại một kỳ bầu cử ở địa phương tháng trước. Thất bại trên làm dấy lên câu hỏi về tính hiệu quả của những thay đổi gần đây khi bà Le Pen muốn làm mềm đi hình ảnh của đảng NA liên quan đến chính sách chống nhập cư và hoài nghi về EU để có thêm phiếu bầu từ những người cánh hữu truyền thống. Phát biểu mới đây, bà Le Pen cho biết đảng NA đã có những thay đổi mạnh mẽ, chúng ta sẽ không quay ngược về thời kỳ được gọi là mặt trận quốc gia nữa. Những chiến thắng lớn lao trong 10 năm qua mang ý nghĩa lý tưởng mạnh mẽ, chúng ta cần lắng nghe tiếng nói của những người Cộng hòa bảo thủ. Bà Le Pen, người đã thua Tổng thống Emmanuel Macron trong cuộc bầu cử năm 2017, hiện đang chuẩn bị cho trận đấu tiếp theo vào mùa xuân năm 2022. Theo tờ Bangkok Post, vào ngày 27 tháng 7 tới đây, một hồng y tại Vatican và 9 người khác sẽ bị xét xử với cáo buộc sai phạm tài chính liên quan đến việc mua bất động sản đắt đỏ ở thủ đô London của Anh. Lần đầu tiên trong lịch sử của Vatican, hồng y người Italy Angelo Pacquiao, người từng là quan chức hàng đầu ở Rome và là nhân vật thân cận của giáo hoàng Francis, bị truy tố. Phiên xét xử dự kiến sẽ diễn ra vào ngày 27 tháng 7 tới đây. Ông Angelo Pacquiao, 73 tuổi, đã bị sa thải khỏi chức vụ hồng y, một vị trí đức cao vọng trọng, đầy quyền lực tại Vatican, vào tháng 9 năm 2020, sau khi giáo hoàng Francis nói rằng ông Pacquiao đã bị buộc tội biển thủ tiền từ thiện của Vatican để giúp đỡ các anh chị em của mình. Ông Pacquiao sẽ bị truy tố về tội tham ô, lạm dụng quyền lực và giả mạo nhân chứng trong vụ bê bối liên quan đến thương vụ Vatican, mua một tòa nhà ở khu nhà giàu ở London, khoản đầu tư thua lỗ của Vatican ở thủ đô Anh dưới sự giám sát của ông Pacquiao. Ông Pacquiao đã luôn tuyên bố mình vô tội. Trước khi bị sa thải, ông là người đứng đầu bộ phận phong thánh của Vatican. Từ năm 2011 đến năm 2018, ông là người phụ trách các vấn đề chung, vị trí tương tự chánh văn phòng trong cơ quan hành chính trung ương của Vatican. Chuyển sang một thông tin về đại dịch, thưa quý vị. Mới đây thì ông Xavier Bettel, Thủ tướng Luxembourg, phải nhập viện theo dõi trong 24 giờ vì Covid-19, một tuần sau khi ông có kết quả xét nghiệm dương tính. Trước đó thì ông Bettel cũng đã tiêm một liều vaccine ngừa Covid-19 của AstraZeneca vào ngày 6 tháng 5 vừa qua. Vào ngày 28 tháng 6 vừa qua, Thủ tướng Luxembourg đã có kết quả xét nghiệm dương tính Covid-19, 2 ngày sau khi ông dự hội nghị thượng đỉnh Liên minh châu Âu, EU ở Bruxelles, Bỉ. Tuy nhiên, không có ai trong số 26 lãnh đạo EU còn lại có nguy cơ mắc bệnh. Và mới đây, ông đã phải nhập viện và theo dõi trong vòng 24 giờ, nguyên nhân là do có dấu hiệu sốt và đau đầu. Trước đó, ông đã được tiêm một liều vaccine AstraZeneca. Văn phòng của ông Pentel cho biết, ông sẽ cách ly trong vòng 10 ngày và trong suốt thời gian đó, ông sẽ làm việc từ xa. Luxembourg có dân số khoảng 630.000 người, chứng kiến số ca mắc Covid-19 tăng mạnh trong hơn một tuần qua. Nước này ghi nhận 130 ca trong ngày 3 tháng 7, gần bằng mức ghi nhận hồi giữa tháng 5 vừa qua. Thủ tướng Israel mới đây cũng cho biết nước này đang đàm phán với một số quốc gia để chuyển giao vaccine Pfizer dư thừa từ kho dự trữ của mình, trong đó có nhiều lô hàng sẽ hết hạn vào cuối tháng này. Thủ tướng Israel Naftali Bennett mới đây cho biết ông đã nói chuyện với CEO của Pfizer là ông Amber Paula về việc đảm bảo nguồn cung cho Israel, cũng như các thỏa thuận trao đổi với Israel với một số quốc gia khác về lượng vaccine dư thừa sắp hết hạn, nhưng từ chối tiết lộ quốc gia đó là ai. Ông nói các hợp đồng đang được soạn bởi Bộ Y tế, Bộ Ngoại giao và Hội đồng An ninh Quốc gia. Bộ trưởng Y tế Hezi Levy mới đây cũng nói trên đài phát thanh 303 FM rằng những lô vaccine này sẽ hết hạn vào ngày 31 tháng 7 và bất kỳ thương vụ nào cũng cần được Pfizer thông qua. Ông không nói Israel đang tiến hành trao đổi bao nhiêu liều, nhưng tờ báo Haaretz cho biết con số khoảng 1 triệu. Đại diện của Pfizer mới đây cũng lên tiếng công ty cảm thấy vui vì những thỏa thuận trao đổi liên chính phủ như vậy, vì nó đảm bảo vaccine tiếp tục được sử dụng để ngăn chặn đại dịch. Tháng trước, chính quyền của Palestine đã từ chối 1 triệu liều của Israel viện trợ, lấy lý do là nó đã gần hết hạn. Israel là một trong những quốc gia có chiến dịch tiêm chủng thành công nhất thế giới, khi phần lớn dân số nước này hiện đã được tiêm chủng ít nhất một mũi. Trong khi đó, Thủ tướng Hy Lạp Kyriakos Mitsotakis cũng đã cho biết dẫu Covid-19 có bùng phát đi chăng nữa, nước này cũng không đóng cửa nền kinh tế, nếu như điều đó chỉ bảo vệ những người thiểu số chưa tiêm vaccine. Ông Kyriakos phát biểu trong một cuộc phỏng vấn với báo chí vào cuối tuần qua như trên.
Hy Lạp đã đối phó tốt với làn sóng đầu tiên của Covid-19 vào năm ngoái. Tuy nhiên, sự quay lại mạnh mẽ sau đó đã khiến các lệnh đóng cửa trên toàn quốc được đưa ra từ tháng 11 2020, khiến nền kinh tế thiệt hại hàng tỷ euro. Trước đó, trong hàng chục năm trước, nước này phải đối mặt với khủng hoảng kinh tế liên tục. Hy Lạp đã bắt đầu nới lỏng các biện pháp phong tỏa sau khi số ca nhiễm mới giảm. Tuy nhiên, những lo ngại về biến chủng Delta đang ngày một lớn. Với 35% trong tổng số 11 triệu dân đã được tiêm chủng đầy đủ, tuần trước chính phủ đã khuyến khích người trẻ đi tiêm bằng cách tặng tiền hoặc dung lượng dữ liệu truy cập từ điện thoại di động. Thủ tướng Mitsotakis mới đây nói với báo chí, khi chúng ta đóng cửa, chúng ta không có vaccine, giờ chúng ta đã có rồi, mỗi người cần biết trách nhiệm của mình. Đất nước sẽ không bao giờ đóng cửa một lần nào nữa chỉ vì để bảo vệ một số ít người chưa tiêm chủng. Chuyển sang một số thông tin khác, cơ quan cảnh sát ở một địa phương của Campuchia mới đây cho biết 11 dân làng đã thiệt mạng sau khi uống rượu được nấu từ gạo, bị nghi ngờ có chứa chất độc hại. Thời gian gần đây thì ngộ độc từ nước uống có cồn thường xuyên xảy ra tại xứ sở Chùa Tháp. Trong vòng 2 tháng qua, đã có hơn 30 người Campuchia thiệt mạng trong 3 vụ tai nạn riêng rẽ liên quan đến uống rượu nhà nấu có chứa chất methanol, một loại độc có thể gây thiệt mạng hoặc mù nếu nhiễm vào cơ thể. Vào cuối tuần trước đã có 11 người đến tham dự một đám tang tại tỉnh ven biển Kampot, cách thủ đô Phnom Penh 155 km đã thiệt mạng và 10 người khác bị thương do uống phải rượu tự làm có chứa chất độc. Một cảnh sát địa phương nói với hãng AFP rằng các nạn nhân cảm thấy chóng mặt ngay sau khi uống chất lỏng trên. Cuộc điều tra vẫn đang được tiếp tục. Rượu nấu từ gạo là đồ uống rất phổ biến ở nông thôn Campuchia. Trong các đám cưới, lễ hội hay đám tang, chúng cũng có giá rẻ hơn so với các loại thức uống thương mại khác. Một thông tin thú vị về động vật, thưa quý vị, truyền thông địa phương mới đây vừa công bố những hình ảnh về chú khỉ lá thuộc giống hiếm Funcoid được sinh sản nhân tạo đầu tiên trên thế giới. Hiện con vật này đang trong tình trạng sinh trưởng tốt sau gần 3 tháng khi được sinh ra ở một thành phố ở Quảng Tây, miền Nam Trung Quốc. Cách đây gần 3 tháng, thế hệ thứ 8 của loài khỉ lá François, hay còn được gọi là vọc François, đã được nhân giống trong điều kiện nuôi nhốt ở thị trấn Ngô Châu thuộc Quảng Tây, Trung Quốc vào sáng sớm ngày 15 tháng 4 vừa qua. Đây là cá thể thuộc giống khỉ quý hiếm đầu tiên trên thế giới được sinh ra với hình thức phối giống nhân tạo. Theo chuyên gia nuôi dưỡng động vật, chú khỉ này có thể trạng khá yếu khi mới sinh do sinh sớm hơn nhiều ngày so với dự định. Tuy nhiên, trong tình yêu thương của cha mẹ, nó đang được nuôi dưỡng và lớn lên khỏe mạnh. Sự ra đời của chú khỉ lá François với hình thức nhân tạo đã mang nhiều ý nghĩa quan trọng về giá trị khoa học công nghệ. Nó đang trong tình trạng bình thường và khỏe mạnh. Nó có tính tò mò về thế giới xung quanh và luôn thể hiện hành vi khám phá và học hỏi. Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại FBNC Thế giới hôm nay. Con Huy xin cảm ơn. Xin chào và hẹn gặp lại quý vị.